Hello, xin chào các bạn. Mình là Vũ, founder của THÀNH. Chuyện là sáng nay có một vị khách đem qua cho mình một đôi dép Gucci thì nó rất là nát, nó nát lắm luôn á. Nên mình muốn làm cái video này để cùng các bạn xem quá trình mình sửa và repair cái đôi giày này như thế nào nhé. Let's go! Tune Seeker. Hello các bạn, thì sau 3 tiếng đồng hồ mình đã hoàn thành xong nó. Thì bây giờ là đang trong mùa dịch nên mình chỉ có ở đây một mình thôi, nên toàn bộ cái video này mình chỉ hoàn thành một mình từ quay, từ làm, từ edit là chỉ một mình làm, nên có nhiều sai sót á. Thì mong các bạn bỏ qua. Các bạn thích thì nhớ share để lần sau mình làm video mình sẽ đầu tư hơn nhé. 2 hours later. Quên, đang mùa dịch nên bạn nào có nhu cầu custom giày, repair giày, clean giày thì có thể liên hệ mình. Mình có dịch vụ nhận tận nhà và ship tận tay. Ok.